Một lần nữa chào mừng đến với tiếng gõ cửa lúc nửa đêm. Tiếng gõ cửa lúc nửa đêm là một tựa game mà tôi phải chạm mặt với các thực thể kinh dị nhất ở trên internet. Được rồi, ở video lần trước, tôi đã hoàn thành được chế độ ngôi nhà của tiếng gõ cửa. Giờ thì tôi sẽ tiếp tục đến với chế độ tiếp theo, lấy bối cảnh ở trường tiểu học Hoa Kỳ. Và trước khi ta vào phần mở đầu của câu chuyện trường học, rất mong các bạn hãy ấn vào nút đăng ký kênh và thích video ngay và luôn. Tôi rất biết ơn vì điều đó. Chúng ta bắt đầu thôi. Đâu đó ở một tiểu bang nhỏ tại Hoa Kỳ, có một ngôi trường tiểu học dành cho những đứa trẻ bước chân vào giai đoạn giáo dục đầu đời. Vào một ngày nọ, khi những đứa trẻ đang say mê học tập ở lớp học, đột nhiên có một đứa trẻ lầm nhầm trong miệng liên tục 3 con số 6 một cách bất thường. Sau đó đứa bé ấy lao ra khỏi lớp học, chạy đến cửa chính ngôi trường và gõ cửa liên hồi. Thế là điều này đã vô tình kích hoạt một truyền thuyết đô thị có thật. Ngay sau đó tất cả những đứa trẻ và giáo viên ở ngôi trường đều biến mất hàng loạt. Thay vào đó bọn thực thể ma quái đã xâm chiếm toàn bộ trường học. Để sống sót qua từng đêm, tôi cần phải ẩn nấp khỏi chúng. Số tiền tôi có được từ việc sống sót sẽ mua bẫy và vũ khí để tự bảo vệ bản thân khỏi bọn thực thể. Tôi có 25 đêm để hoàn thành chế độ này. Thế thì tôi có thể toàn mạng còn sống đến ngày 25 hay không? Hay rằng tôi sẽ có cái chết cực kỳ đau đớn? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, trước khi tôi sẽ vào chế độ trường học, đầu tiên tôi muốn thử dùng một lớp nhân vật nào đó. Ở đây ta có thể thấy có rất nhiều lớp nhân vật. Tôi sẽ dùng lớp nhân vật chạy nhanh, với giá mua là 100 kim cương. Xong rồi, ngay lúc này tôi đang bên trong chế độ ngôi trường tiểu học. Nhìn xem, lớp nhân vật chạy nhanh sẽ được tăng độ bền khi chạy. Điều này sẽ rất có ích nếu bị một thực thể nào đó có tốc độ như một vận động viên điền kinh rượt đuổi. Không gian của ngôi trường này so với căn nhà ở chế độ trước tôi chơi là hoàn toàn trái ngược. Nơi này rộng và thoáng hơn nhiều. Đây cũng là một lợi thế nghiêng về phía tôi. Trước khi tôi gõ cửa để bắt đầu cơn ác mộng mèo vườn chuột, tôi cần phải biết hết đường đi nước bước của ngôi trường. Tôi không muốn mất mạng khi bị thực thể dồn vào đường cùng tí nào. Mất một hồi lâu tôi đã thuộc hết cấu trúc đường đi ở ngôi trường. Giờ thì đến với cửa hàng. Ở cửa hàng vẫn bình thường, đều bán những công cụ mà tôi đã quá quen. Nhưng nhìn này, có một khẩu súng trông khá lạ, với giá 1000 tiền. Có thể tôi sẽ mua thử nó khi có tiền. Giờ thì gõ cửa thôi. Chỉ vài tiếng gõ cửa thì thực thể nó đã xuất hiện. Thực thể đêm nay là chú chuột huyền thoại Mickey đã gắn bó thời tuổi thơ của rất nhiều người. Ôi trời, tôi bị nó phát hiện rồi. Không sao, với lớp nhân vật chạy nhanh thì tốc độ của nó không thể vượt qua tôi được. Có một số cá nhân sẽ tự hỏi nhân vật chuột Mickey ở trên màn ảnh thường sẽ có tính cách vui nhộn và hoạt bát. Làm thế nào nó lại là thực thể kinh dị trong game này chứ? Thì tôi xin trả lời rằng nhân vật này từng dò dỉ một đoạn video bị ám rất nổi tiếng trên YouTube vào năm 2009. Tôi nhấn mạnh rằng đừng dại dột xem đoạn video đó, nó sẽ khiến ta bị sang chấn tâm lý. Tệ hơn có thể tự quyên sinh chính bản thân. Ngày 2, với lớp nhân vật chạy nhanh thì tôi dễ dàng chạy khỏi thực thể chuột Mickey. Tôi có hơn 1000 tiền từ việc bị rượt đuổi. Ở cửa hàng tôi mua một chiếc bẫy dây làm chậm thực thể. Số tiền còn lại tôi sẽ để dành sang ngày mai nâng cấp giá trị tiền kiếm được. Trước khi gõ cửa tôi đã đặt chiếc bẫy dây ở giữa hành lang. Thực thể đêm tiếp theo tên là kẻ thú thư. Kẻ thú thư là một nhân vật kinh dị hư cấu trong vũ trụ Zippy Bata, kể về một người đàn ông thích sưu tập xương người và không ngại giết người để đạt được mục đích. Câu chuyện của nhân vật này có kết thúc một cách mơ hồ, nên câu chuyện của thực thể này không có chiều sâu cho lắm. Ngày 3, thật tiếc khi tôi chỉ còn thiếu 90 tiền nữa là đã đủ nâng cấp giá trị của tiền. Ngày hôm sau quay lại vậy. Thực thể đêm thứ 3 là 2 con người lợn. Thực thể người lợn không phải là phiên bản duy nhất, nhưng nổi tiếng nhất là câu chuyện người lợn trong vũ trụ Zippy Bata. Câu chuyện kể về một cậu bé đã kết bạn với một con lợn tên là Bacon. Sau đó cậu bé ấy bị ám ảnh bởi chúng. Cuối cùng cậu ấy giết con lợn và chặt đầu nó và dùng để làm mặt nạ đội trên đầu đến suốt cuộc đời. Nghe khá là ám ảnh đấy chứ. Ngày 4, hôm nay tôi dự định nâng cấp giá trị tiền tiếp theo, nhưng giờ nó đã lên giá 3000 tiền. Lúc này tôi chỉ còn thiếu vài chục đồng nữa. Ngày mai là sẽ đủ. Một lần nữa thực thể đêm 4 là chuột Mickey. Về tốc độ chạy của thực thể này không quá nhanh, dù sao thời gian của từng đêm chỉ có 44 giây. Với lại ngôi trường này khá rộng, tính từ đầu đêm đến gần sáng nó bắt được tôi thì trời đã sáng luôn rồi. Ngày 5, tôi đã đủ tiền cho việc nâng cấp giá trị tiền kiếm được. Đồng thời ngày đầu tiên tôi đã nói rằng khi có tiền tôi sẽ mua cây súng màu mè này. Trông nó như cây súng đồ chơi vậy. Đêm nay tôi sẽ thử vào bọn thực thể. Đêm nay là thực thể người pha trộn. Như các thực thể trước, nhân vật này cũng nằm trong số vũ trụ Zippy Bata, khá nổi tiếng. Trong câu chuyện nó có hình hài của con thú nhồi bông, mặc trang phục đầu bếp. Nguồn gốc có từ một game ma quái tự động cài đặt vào máy tính của chúng ta. Khi ta mở game lên thì nhân vật này sẽ xuất hiện ở góc phòng, sau đó ép chúng ta giải các bài toán phức tạp. Ngày 6, không thể tin được rằng cây súng màu mè mà tôi đã thử vào thực thể đêm qua nó lại vô dụng đến thế. Đơn giản nó chỉ đẩy thực thể lui về sau một tí, tốn hết 1000 tiền của tôi. Hôm nay tôi lại dành dụng tiền để nâng cấp giá trị tiền. Thực thể xuất hiện đêm nay tên là kẻ học sinh. Chết tiệt, chúng có đến 4 thực thể nhân bản, một đối đầu với 4.
kiểu này tôi khó mà an toàn. Nhưng không sao, chúng có vẻ khá yếu về mặt thể chất và sát thương gây ra, vậy thì tôi đã lo xa rồi đấy. Ngày 7, tôi tiếp tục nâng cấp giá trị tiền cho mỗi lần kiếm được. Số tiền còn lại, tôi sẽ đổ hết vào mua đèn dạ quang vàng. Lý do mà tôi mua nhiều đèn như vậy chủ yếu để thấy rõ được những thực thể. Lỡ như có từ 2 hoặc 3 thực thể trở lên tôi còn biết đường mà chạy. Ở thời gian buổi sáng là vô hạn, nên tôi đã dành ra vài giờ đồng hồ chỉ để bố trí đèn ở mọi ngóc ngách ngôi trường. Giờ thì nhìn xem, khắp nơi trong trường nơi đâu cũng có ánh sáng. Đơn giản như vậy mà cũng đủ khiến tôi cảm thấy yên tâm hơn nhiều. Vị khách của đêm nay là ông Hoàng Nhạc Bóp, tên gọi khác là Azukoki. Lý do mà ông Hoàng Nhạc Bóp lại ám chỉ đến thực thể kinh dị là do khuôn mặt của ông ấy quá đáng sợ khi phẫu thuật thẩm mỹ, nên cộng đồng mạng đã biến ông ấy thành thực thể kinh dị tên Azukoki cực kỳ nổi tiếng trên internet. Ngày 8, có vẻ như ông Hoàng Nhạc Bóp không khiến tôi có nhiều tiền cho hôm nay, không đủ để nâng cấp giá trị tiền, lại câu nói quen thuộc ngày mai quay lại thôi. Thực thể đêm nay là kẻ thú thư, tính cả đêm nay thì nó đã xuất hiện lần thứ 2 rồi, dù ngoại hình của nó không đáng để sợ hãi, nhưng hãy nhìn cách nó di chuyển xem, không khác gì một con bánh bèo bị khuyết tật vậy. Ngày 9, hôm nay tôi giàu to, tận 5.000 tiền đang có sẵn, tiếp tục nâng cấp giá trị của tiền. Thực thể ghé thăm vào trường đêm nay lại là người pha trộn. Có thể nói rằng tôi được gặp lại một thực thể mà đã từng gặp cũng là may mắn, bởi vì tôi biết khả năng của nó đến đâu. Ngược lại thì nếu gặp thực thể chưa gặp lần nào thì sao, rất khó để nói cho đến lúc còn sống đấy. Ngày 10, vậy là đã tròn được 10 ngày tôi sinh tồn trong môi trường tiểu học, đáng để tuyên dương, nhưng không đủ tiền để tự thưởng cho bản thân món gì cả. Không sao, tự khích lệ tinh thần là vui rồi. Thực thể cho đêm nay không ai khác, vẫn lại là ông hoàng của làng phẫu thuật thẩm mỹ Azukoki. Đánh giá sơ qua lối chơi của tiếng gõ cửa thì vẫn còn khá thoải mái hơn báo động khẩn cấp, dễ tiếp cận với nhiều người hơn. Trong khi đó báo động khẩn cấp phải dùng thủ thuật lỗi mới thắng được dễ dàng, đúng là khác nhau giống như nước muối với nước biển vậy. Ngày 11, tuyệt thật, buổi sáng hôm nay tôi có 8.000 tiền, không ngờ lại nhiều đến vậy. Việc đầu tiên chắc chắn sẽ nâng cấp giá trị tiền, đủ tiền để nâng thêm một lần nữa, còn gì thích hơn chứ. Thế là xong cho buổi sáng. Thật nhàm chán khi đêm nay lại là thực thể người pha trộn. Tôi cũng đang muốn gặp vài thực thể khác để đọ sức với chúng. Từ giờ đến ngày 20 làm vẫn còn nhiều, hy vọng sẽ được xin chữ ký của một thực thể mới. Ngày 12, như thói quen khi đủ tiền lại nâng cấp mệnh giá tiền, còn dư hơn 1.000 tiền tôi có thể mua một trong vài món ở đây để cầm chân thực thể, nhưng giờ vẫn còn quá sớm để mua. Nhìn này, đêm nay là thực thể mới, đó là nhà khoa học thiên tài trong phim hoạt hình viễn tưởng cực kỳ nổi tiếng vào năm 2013. Nhân vật này trong phim có tính cách rất lập dị và điên rồ, không mấy dễ chịu với người khác. Vì thế nhân vật này nếu châm biếm theo kiểu kinh dị theo tính cách của ông ấy thì không sai, kiểu như ông ta đã hóa điên và cố làm hại tôi khi đang nghiên cứu một dự án nào đó vậy. Ngày 13, hôm nay tôi vừa đủ số vốn để nâng cấp giá trị tiền lần thứ không nhớ nổi. Và không thể tin được, lại là ông Hoàng Nhạc Bóp. Tôi không nghĩ rằng ông ta lại say mê tôi như vậy. Lần thứ 3 rồi đấy, chắc ông ta đang muốn lạm dụng tôi như cái vụ vào năm 1993 đây mà. Ngày 14, được rồi, giờ thì số tiền từng đêm trôi qua đã tăng lên rất nhiều so với mấy đêm trước, không cần phải nâng cấp giá trị tiền. Từ đây đến ngày 25 tôi sẽ chi tiền hết vào bẫy, còn súng thì chỉ là cây súng nước, quá vô tích sự. Súng nước đương nhiên chỉ làm cho thực thể bị ẩm ướt, muốn tiêu diệt được chúng chỉ có cách đặt những cạm bẫy gây sát thương lên chúng. Việc đặt bẫy đối với tôi cũng chỉ là chuyện thừa thãi, không cần bẫy tôi cũng có thể sống được, mục đích chủ yếu giết thực thể để đêm trôi qua nhanh hơn thôi. Đêm đã xuống, đêm nay cũng chỉ là thực thể quá cũ, người pha trộn, tôi hy vọng rằng số bẫy này đủ để kết liễu được hắn. Ngày 15, đúng như tôi nghĩ, những chiếc bẫy mà tôi đã đặt nó quá hữu dụng, thật sự là khắc tinh của bọn thực thể. Nhưng đáng buồn rằng thực thể chết quá nhanh trong đêm, đồng nghĩa với việc tiền tôi có được sẽ không nhiều, có cái này mất cái kia. Thực thể nhà khoa học thiên tài lại xuất hiện lần thứ 2, tệ thật, ông ta chịu được 2 chiếc bẫy mìn. Tệ hơn nữa ông ta chỉ đánh tôi 2 phát, mà đã khiến tôi sống dở chết dỡ. Làm ơn ai đó hãy cứu tôi, đêm nay tôi chết mất. Ngày 16, tạ ơn trời, cuối cùng trời cũng chịu sáng. Lúc này tôi vẫn còn dư âm việc suýt chết của đêm hôm qua. Tôi quá bất ngờ khi lão ấy lại mạnh đến thế. Lần này tôi chưa rồi, từ giờ về sau không dám làm lão ấy nổi giận thêm một lần nào nữa. Đêm nay ta có thêm một thực thể mới, tên là người thầy giáo. Câu chuyện của nhân vật này không nói đến một nhân vật cụ thể. Nó chỉ mang kiểu kinh dị về tính cách của người thầy giáo khắt khe với học sinh, hoặc trở nên khó tính và tức giận mỗi khi học sinh không giải được bài toán. Dường như người thầy giáo đang dược tôi chỉ có tốc độ về trí óc, còn đôi chân thì không được nhanh như vậy, thậm chí tôi không cần dùng bẫy để cầm chân ông ấy.
Ngày 17, tôi đã bước thêm một bước đến gần hơn với ngày thứ 25, cứ sáng sớm. Nhiệm vụ duy nhất của tôi đơn giản chỉ mua bẫy và thật nhiều bẫy. Số bẫy tôi sẽ mang theo bên người nhằm mục đích chạy đến đâu thì cầm chân thực thể đến đó. Thực thể cho đêm nay là 4 đứa học sinh trời đánh. Thật nực cười, chỉ đặt một bẫy mìn mà đã hạ được một đứa. Vậy có nghĩa sức mạnh của chúng sẽ bị phân bổ đều sang 4 thực thể không chừng. Giờ thì tôi đã biết bí mật điểm yếu của chúng. Chúng chỉ giỏi về mảng phân thân, còn sức mạnh như tôi đã nói sẽ bị phân nhánh sang từng bản thể. Thật tiếc cho chúng có tận 4 đứa mà lại không áp đảo được một người. Ngày 18, hiện tại tôi đã có quá nhiều bẫy, dư sức dùng cho vài ngày tiếp. Và thứ tôi sợ nhất nó lại tìm tôi là thực thể nhà khoa học thiên tài. Tôi đã rút kinh nghiệm vì lần trước, giờ thì tôi không muốn có cái chết nhảm nhí chỉ vì khiêu khích lão ấy. Tốt nhất tránh mặt lão ấy là phương pháp an toàn. Ngày 19, không thể phủ nhận rằng tổng số bẫy tôi đang có đủ dùng đến ngày 25, thậm chí đến ngày 30 cũng chưa hết. Cứ đà này thì phần thắng chắc chắn nằm gọn trong tay tôi rồi. Đêm nay là đêm bình thường khi thực thể người pha trộn tiếp tục xuất hiện. Đợi đến sáng thì sẽ rất lâu, chơi đùa với nó một chút vậy. Ngày 20, như vậy tôi chỉ còn 5 ngày cuối cùng tôi sẽ hoàn thành chế độ trường học. Nhân tiện thì số năm cũng là số tháng mà tôi ra đời. Khách ghé thăm tôi đêm nay cũng lại là nó. 4 đứa học sinh mặt hề. Lần trước tôi đã cho chúng một bài học, giờ chúng đang cố trả đũa tôi đây mà. Nếu đã vậy tôi sẽ léo lều từng đứa một. Ngày 21, tôi còn sống đến ngày hôm nay quá xứng đáng để được ghi tên vào trong quyển sách yêu nét thế giới, hoặc quá hợp lý nhận được giải Oscar về nam diễn viên chơi game nhập tâm nhất. Đêm nay là thực thể kẻ thù thư, có vẻ như 4 đêm sau cùng chỉ có thực thể mà tôi đã chạm mặt. Tôi không nghĩ sẽ còn thực thể nào mới xuất hiện, nếu nó xuất hiện ở đêm 25 thì khó mà đỡ nổi. Chờ đã, hãy nhìn xem, giờ tôi mới nhận ra có một tấm biển được ghi 3 con số 9 ở ngay cửa chính. Điều đáng nói ở đây rằng 3 con số 9 có ý nghĩa tích cực, đại diện cho những điều tốt lành. Tôi tự hỏi tại sao ngôi trường này đã bị bọn thực thể ám, đáng lẽ là 3 con số 6 chứ, thật khó hiểu. Ngày 22, hãy cùng tôi đếm ngược 3 ngày cuối cùng nào, sẽ rất vui nếu có ai đó hợp tác cùng tôi đấy. Đêm nay là thực thể người thầy giáo, như vậy là đã đủ hiểu. Tôi cá rằng 3 đêm sau cũng chỉ là những gương mặt quen thuộc, không có thứ gì mới cả, kệ vậy, miễn sao hoàn thành được chế độ này là số 1 rồi. Ngày 23, chắc hẳn những ai đang theo dõi tôi từ ngày đầu đến giờ có lẽ đang rất ngưỡng mộ tôi đây mà. Đến được ngày hôm nay không phải ai cũng không làm được, tặng cho tôi một tràng pháo lỗ tai đi nào. Thứ đến tìm tôi đêm nay là thực thể chuột Mickey. Có lẽ đêm nay nó vào ngôi trường chủ yếu để nói lời tạm biệt với tôi cũng nên đáp trả lại nó như cách hai thằng đàn ông giành gái với nhau. Ngày 24, ngày hôm nay là ngày cận cuối, cũng được xem như là tôi hoàn thành chế độ trường học. Ôi trời, xem có chán không? Tôi phát ngán khi lại thấy 4 cái mặt tiền quen thuộc, là thực thể người học sinh. Nếu nói được trong đây, thì tôi sẽ bảo chúng hãy kêu bố chúng ra để đọ sức với tôi. Chỉ có 4 đứa học sinh không đủ để tôi thêm vào món khai vị. Ngày 25, đây rồi, thời khắc này cũng đã đến. Đây sẽ là lần mua sắm ở cửa hàng cuối cùng, và thực thể của đêm 25 chính là... Ôi trời, cứ tưởng thực thể nào lớn lao, cũng chỉ là thực thể nhà khoa học thiên tài mà thôi. Nếu lão đã muốn tỉ thí với cháu như vậy, cháu cũng không có lý do gì để từ chối.